Hey guys, welcome back to my video. I'm Tung again. In last video we learned about 12 sounds of IPA chart. So do you remember it? Don't worry about it. If you don't remember it, you must watch my last video, okay? Now let's get started to next 4 sound. Xin chào tất cả các bạn, mình là Tùng đây. Và nếu ở những video trước thì mình đã học được 12 âm trong bản IPA rồi. Và nếu các bạn chưa xem hoặc là chưa nhớ về cái 12 âm đó thì các bạn sẽ xem lại những video trước đây của mình và luyện tập lại. Và đừng lo về điều đó bởi vì khi luyện tập nhiều thì mình mới nhớ được, ok? Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục master 4 âm tiếp theo. Let's get started right now. The first sound we have. Âm này nếu mà các bạn đọc thì theo tiếng Việt ấy, thì mình hay luyện bằng cách là ép vài từ tiếng Việt vào. Ví dụ chảnh, chảnh, nó sẽ đậm hơn, nó sẽ rõ ràng hơn. Chảnh, chảnh, chó, chó, nó dễ dàng đúng không ạ? Vâng. Và khi mà mình sử dụng gesture để dễ dàng hơn thì mình sẽ để tay như này, giống như khẩu miệng của mình, chu môi ra và khi nào mình phát âm thì nó dễ dàng đúng không ạ? Chip, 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 chopstick, chopstick, catch, catch, catch. Sorry, I didn't catch the joke. Sorry, I didn't catch the joke. Catch, catch. Which one do you choose? Which? Choose. Which one do you choose? Which one do you choose? Sorry, I didn't catch the joke. The second sound we have j, j. Cũng giống như vừa nãy, gesture của mình sẽ để này và khi phát âm thì sẽ dùng cái này. Và khác nhau giữa hai âm này là sao? Khi bạn rung cổ họng là cái lúc bạn rung cổ họng ấy, j, j. Và bạn sẽ rung rõ ràng hơn, đó là sẽ không rung j, j. Đây là một âm thứ thanh nên các bạn nhớ nhá. Joke, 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 jelly, jelly, bridge, bridge, large, large. I didn't got the joke. I didn't got the joke. Joke. I really enjoy speaking English. English. Speaking. Enjoy. Enjoy. I really enjoy speaking English. I really enjoy speaking English. That's easy, right? Now, with the next two sounds we have. Âm này nó giống như âm cờ trong tiếng Việt nhưng mình sẽ đọc rõ ràng, đọc bằng cái ngạc của mình mà. Ở trong âm này thì giống như mình cắt cổ vậy. Hoặc là mình sử dụng vài từ tiếng Việt để rõ ràng hơn trong âm này. Con cá, thanh cá, chấm cơm, con cá. Very easy, right? Chat, curl, catch, catch. You have a black banana. You have a black banana. Black, black. I will make a cake for you. I will make a cake for you. Make cake. I will make a cake for you. Great. Good. Good. And the last sound we have good. Good. Âm này là sử dụng cổ họng và đây là chính là âm ngữ thanh. Và good. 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 Very good. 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 Great. Great. Glass. Grass. Okay, very good. Are you hungry? Are you hungry? Hungry. Hungry. Very good. Are you hungry? I have a great idea. I have a great idea. Great. Great. That's it. That's 4 sounds for today. That is easy, right? Thank you for listening to my video. See you next time. Goodbye.